Hello các bạn. Hôm nay mình lại giới thiệu với các bạn một món ăn sáng mới. Đó là món bánh canh cá lóc. Thì cụ thể là những cái năm trước ấy, mình xuống miền Tây ấy, mình thấy là ăn bánh canh cá lóc là nó ngon lắm. Cho nên hôm nay mình cũng nói với bà xã là làm một cái thước video nói về cái món bánh canh cá lóc này để cho các bạn hiểu và để cho các bạn ở miền Bắc mà có thể là biết thêm để có thể nấu cho gia đình mình cùng ăn, phải không ạ? Để thưởng thức những cái món của vùng miền này có, miền kia không có, để mà đa dạng hóa cái vấn đề nấu ăn để được những cái món ăn ngon cho các con và cho mọi thành viên trong gia đình. Cái món bánh canh cá lóc này mình giới thiệu các bạn là các nguyên liệu là như sau. Thứ nhất là chủ đạo là cái con cá lóc. Ở trong miền Nam này người ta gọi là con cá lóc, nhưng ví dụ như ở quê mình thì người ta lại không gọi là như vậy, mà đây là con cá chuối hay còn gọi là con cá quả, có nơi còn gọi là con cá trào. Đấy, thì nó có rất nhiều cái tên gọi khác nhau là tùy theo vùng miền địa phương. Đấy, nhưng mà ở trong này thì gọi là con cá lóc. Và cái món này thì nó cũng có từ lâu đời rồi, nó xuất phát từ ở miền Trung và cả miền Tây nữa các bạn. Đấy, không không chỉ miền Tây nấu được đâu mà còn cả miền Trung nữa các bạn. Thì tớ thì chưa nghe thấy ở miền Bắc nấu cái loại món này. Thì thứ nhất là chủ đạo là con cá nóc là khối lượng là 1 kg. Thứ hai nữa là chúng ta phải có bánh canh. Bánh canh thì đối với gia đình mình thì mua 1 kg. Đấy, có hành phi và có nấm rơm, rồi có thịt heo, thịt bằm đấy các bạn, rồi có gia vị hành và rau thơm, và có củ cải trắng, ớt, chanh và củ cà rốt. Thì ở quê mình thì gọi là củ cải bình thường thôi, chẳng có thêm chữ trắng vào đây làm gì. Đấy, quê mình thì gọi cái củ này là củ cải vậy thôi. Thì báo cáo các bạn rằng là để làm cho một nồi nước lèo, hay ngoài Bắc còn gọi là nồi nước dùng, nó ngọt, thì trong quá trình nấu bánh canh cá lóc thì người ta thêm vào là thịt bằm. Thì cũng có những người thì người ta không dùng thịt bằm thì người ta dùng ống xương hoặc là dùng tôm khô. Đấy, cho vào để cho cái nước dùng nó ngọt. Tiếp theo nữa là cái nấm rơm này thì cũng trong quá trình nấu bánh canh cá lóc thì ta bỏ vào để cho cái nồi nước nó thêm ngọt. Thì cụ thể ta mua nấm rơm về thì ta phải rửa sạch sẽ. Đấy, rửa với nước muối tráng đi tráng lại nhiều lần, bởi vì nấm là nó rất độc. Đấy, nấm rơm thì nó lành thôi, nhưng mà mình cứ cẩn tắc vô áy náy các bạn, mình rửa cho nó sạch sẽ và rửa qua nước muối nhiều lần. Thứ hai nữa, trong quá trình mình nấu thì sắp xong thì mình sẽ cho hành phi vào để nó thơm, rồi chúng ta sắc cái này nhỏ ra, hành nhỏ ra, và rau thơm chúng ta sắc nhỏ ra, chúng ta rải lên để cho cái tô bánh canh cá lóc nó được thơm. Đấy, thì những cái này, những cái củ này thì chúng ta cũng sắc nhỏ ra để chúng ta bỏ vào nấu để được một nồi bánh canh cá lóc nó ngon và nó ngọt. Thì để mà làm nó đẹp ấy, thì cái này chúng ta có thể là dùng cái dụng cụ nhà bếp, chúng ta làm kiểu y như là bông hoa đấy các bạn. Đấy, cho nó đẹp. Đấy. Thì đối với con cá lóc này thì các bạn biết là mua về chúng ta phải rửa sạch bằng nước muối, mà kết hợp với gừng giã nhỏ ra để rửa sạch, để nó tránh cái độ tanh hôi, đúng không ạ? Làm cho cái tanh hôi của cái con cá này nó biến mất, đúng không ạ? Bằng cách là ta róc vẩy này, rồi những cắt vây này, các thứ này, rồi ta rửa bằng nước muối và gừng chúng ta giã nhỏ ra để ta tuốt, để cho nó rọc vẩy cho nó sạch sẽ, đúng không ạ? Thì trong quá trình ta làm xong rồi thì lúc này ta phải phi lê nó ra, đúng không ạ? Rồi nói tóm lại là lấy xương nó ra đấy, bỏ xương đi,
rồi ta phải mang cái thịt con cá lóc này chúng ta phải chiên lên để chúng ta bỏ vào nồi nước dùng để chúng ta nấu. Thì đối với bánh canh này chúng ta mua về thì chúng ta phải trần lên, chúng ta phải trần lên, chúng ta đổ ra rổ, phải không ạ? Trần lên cho nó chín, đổ ra rổ, rồi chúng ta đổ vào cái nồi thì canh cá lóc đấy, chúng ta đổ vào đó, phải không ạ? Để chúng ta nấu. Như vậy là cái nguyên liệu thì thực ra là nó cũng rất là đơn giản. Để chúng ta ra chợ thì hoặc là lên siêu thị thì những cái món này không có thiếu các bạn. Đấy. Trong miền Tây này ấy, các bạn biết là gì? Cá lóc người ta nuôi trồng được rất là nhiều và người ta bán rất rẻ. Mà cá lóc này rất là to các bạn. Đấy, các bạn thích có con 1 kg cũng có, 1,5 kg hoặc đến 2 kg cũng có luôn. Đấy, 5 nạng cũng có luôn. Đấy, này chú ý như vậy. Thì những cái mà cần lưu ý là nó, thứ nhất là gì? Cá nóc hay còn gọi là quê mình gọi là cá chuối ấy, thì là phải rửa cho sạch sẽ, tránh hôi tanh. Mà muốn tránh được cái đó thì phải nước muối và gừng rồi các bạn, đúng không? Rồi thứ hai nữa là sau khi ta làm xong thì ta phải phi lê, rồi ta chiên cái miếng cá lên, rồi thì ta mới bỏ vào nồi nước dùng để nấu thành một cái nồi bánh canh cá lóc, không ạ? Đặc biệt cái nấm này đấy, chúng ta phải chú ý là rửa cho sạch sẽ thông qua nước muối. Còn về cái này thì tùy theo gia đình, thì các bạn có thể là không dùng thịt heo xay mà các bạn có thể dùng ống xương, hoặc các bạn có thể là dùng là gì, tôm khô. Đấy. Về gia giảm để nó thơm thì các bạn phải có hành tươi, rau thơm, rồi các bạn phải có hành phi mà đợt trước mình đã nói rồi. Hành ở Di An này thì nói chung là nó cũng không rẻ đâu, nhưng mà hành toàn nhập về cái loại hành tỏi rất là ngon, đó là hành tỏi Lý Sơn các bạn. Đấy, để nó tham khảo qua các bạn như thế. Thì ở ngoài Bắc ấy thì những cái món này thì ngày xưa thì mình ở ngoài đó thì những cái món này hầu như là không có, người ta không biết nấu. Thì đối với thời đại ngày nay thì các bạn biết là món ăn mọi miền thì nó có trên TV rồi trên YouTube rồi, thì cũng mong sao là những cái nơi mà chưa học được cái cách nấu ăn những cái món mới thì cũng qua những cái thước video này, cũng qua YouTube, qua đài báo thì chúng ta có thể cập nhật để chúng ta nấu thêm, tập nấu để cho gia đình có những cái bữa ăn ngon các bạn ạ. Thế thì mình nói dài quá nhỉ. Sau đây thì sẽ đưa cá đi phi lê và chuẩn bị là tiếp tục là để nấu được một cái nồi bánh canh cá lóc cho cả nhà. Thế nhé các bạn, xin mời. Như vậy là sau khi chúng ta đã chuẩn bị nguyên liệu xong rồi thì chúng ta đưa cá đi phi lê bằng cách là chúng ta sử dụng dao và thớt để phi lê con cá lóc này. Thì báo các bạn là ta phải dùng cái loại dao sắc và làm cẩn thận để chúng ta róc cái xương ra xương, thịt ra thịt, và ta được những cái sản phẩm sau đó. Thứ nhất là chúng ta thấy là gì, có trứng cá này. Đấy, cái con cá này rất ngon các bạn, có một bộ trứng cá rất là ngon. Thì các bạn biết rồi là con cá lóc thì nó có cái ruột nữa, cái bộ ruột của cá lóc là khi ta bỏ vào nấu với nước dùng rất là ngon. Thì đến khi ta nấu thì ta bỏ cả ruột và cái trứng cá này vào. Thì đây là một cái con cá mà khi mua ngoài chợ về nó lại có thêm được cái bộ trứng. Thì chúng ta thấy là gì, chúng ta thấy là đây là trứng này, đây là trứng này đó, đây là trứng này các bạn đó, mình quay để trứng này. Còn đây là chúng ta phi lê và chúng ta được thịt cá này, chúng ta được thịt cá này, và đây chúng ta có xương cá này, và chúng ta cắt ra, chúng ta có cái đầu cá, phải không ạ? Chúng ta có cái bộ ruột đó. Như vậy là khi phi lê cá thì chúng ta sẽ chia được ra làm
đầu cá này, xương cá này và thịt nạc, đúng không ạ, thịt cá đấy. Thì lúc này để mà nấu ấy, thì tiếp tục ta lại phải sắc nhỏ cái thịt cá này ra thành cái miếng nó đẹp để ta bỏ vào nồi ta nấu. Và cái mục đích cái xương kia thì ta cũng cắt nhỏ ra và ta kết hợp với cả cái đầu ta bỏ vào nữa để làm cho cái nước dùng nó ngon thêm, nó ngọt thêm. Đấy, mục đích là như vậy. Như vậy là ta đã phi nê cá xong rồi. Cái khâu cuối cùng là ta đưa vào ta nấu, đúng không ạ? Ta đưa vào ta nấu. Thì đồng thời đối với cái bánh canh thì ta cũng trần qua cho nó chín, rồi ta sẽ bỏ vào nấu chung với cá và bỏ gia vị vào, bỏ lên bỏ bột ngọt, các thứ gia vị vào thì ta được một cái nồi bánh canh cá lóc rất là ngon. Mời các bạn đi tiếp nhé. Như vậy là các bạn thấy không, sau gần 20 phút mà nấu cái nồi bánh canh cá lóc và chúng ta đã có được cái sản phẩm như thế này. Như vậy cái nồi canh cá lóc là nhà mình múc ra làm 3 tô. Thì mình sẽ ăn cái tô này các bạn. Mình sẽ ăn cái tô này. Đấy, các bạn nhìn thấy tô to không các bạn? Đấy, ăn cứ như là người Trung Quốc ăn đấy. Đàn ông là cứ phải ăn to nói lớn. Thì sau khi mà đã nấu xong rồi thì chúng ta sẽ cho bánh canh vào tô, rồi chúng ta gắp cá lóc sau khi đã phi lê và đã ướp và đã được chiên rất là thơm ngon. Chúng ta gắp vào tô, để vào tô đó, rồi chúng ta thêm cái cà rốt vô, rồi chúng ta bỏ hành hoa thơm vào và chúng ta múc nước dùng đổ vào. Đấy, xin mời các bạn. Ở đây là một nồi nước dùng bánh canh cá lóc các bạn. Nồi nước này bỏ gia vị này, bỏ rau này, bỏ nấm này, rất là ngon đúng không ạ? Ta đổ vào. Tưới đều lên trên. Đó, có nấm có hành đúng không ạ? Rồi, tính mình ăn nó cũng nhiều nước tí cho nên mình sẽ đổ nhiều nước. Như vậy ta đã được một tô bánh canh cá lóc. Khang DT Vlog ăn một món rất là ngon, đúng như sở thích của mình. Và trước đây mình đã du lịch xuống miền Tây, mình thấy ăn cái món này ngon quá và bảo bà xã coi như là làm cho cả nhà ăn, trong đó có mình đúng không ạ? Vì ta trộn lên như vậy là với nhiệt độ của nồi nước dùng ấy, nó rất cao. Đấy, sẽ làm chín tất cả những cái này, vâng ạ. Ta đợi một chút, vâng ạ. Đây thế thì một tô bánh canh cá lóc thì chúng ta thấy là nó phải có bánh canh như hôm trước, và như cái lúc nãy là mình cũng đã nói rồi, bánh canh này thì nó đa dạng là nó trơn đúng không ạ? Nó phải được luộc, nó phải được luộc chín, nó phải trần qua nước sôi rồi người ta bỏ vào. Rồi cái cá lóc thì chúng ta thấy là làm rất là kỳ công nhé các bạn. Để được một miếng cá lóc này thì chúng ta phải thứ nhất là làm sạch cái con cá lóc, khử mùi tanh hôi, và chúng ta phải phi lê, chúng ta phải lọc thịt ra đấy các bạn. Rồi chúng ta phải đem chiên. Trước khi chiên thì chúng ta phải ướp
ướp cái con cá này, ướp những cái miếng cá này bằng những cái dầu điều, dầu hạt điều đó các bạn. Nhà mình ướp bằng dầu hạt điều. Sau khi ướp xong thì chúng ta lại mang chúng ta chiên. Chúng ta được là miếng cá lóc, xong rồi đến khi chúng ta nấu thì bây giờ sau khi mà đã nấu nồi nước dùng ngon xong và chúng ta bỏ cái bánh canh vào tô và chúng ta gắp những cái miếng cá nóc này bỏ vô, gắp những cái miếng cá nóc này nhìn rất là ngon thơm mà bỏ vô, và chúng ta múc nước dùng với cái sôi trên 100 độ đấy các bạn. Là chúng ta là đổ vào thì ta được một cái tô bánh canh cá lóc rất là ngon các bạn. Đó, nhìn rất là mê phải không ạ? Thơm ngon, ngửi thấy mùi thơm ngon. Những cái gia vị đi kèm là chúng ta thấy là cọng hành này cho nó ngon này, rồi chúng ta bỏ hành đấy, bây giờ bắt đầu chúng ta bỏ một chút hành phi đúng không ạ? Đấy, một chút hành phi rồi rất là thơm đúng không ạ? Rồi chúng ta vắt một tí chanh, vắt một cái lát chanh nhỏ, cũng không nên được cho chua lắm các bạn, một chút xíu thôi đó. Rồi ai ăn ớt được thì ăn kèm với ớt. Còn khi ăn đối với cái bánh canh cá lóc này thì miếng cá lóc này ta có thể chấm nước mắm mặn với ớt. Đây là một trong những cái loại mắm mà ngon, chúng ta phải mua loại mắm ngon một chút đúng không ạ? Nam ngư hoặc là Chinsu gì đó. Để trong quá trình mình ăn thì mình ăn kèm với rau sống, thì nhà mình hôm nay là dùng cái loại cải đúng không ạ? Rau cải. Đấy. Và nếu như mà chúng ta thích thêm một tí hành nữa thì chúng ta rắc lên. Đấy. Và sau khi đó thì chúng ta đảo lên cho nó chín. Rồi. Đấy. Bây giờ Khang DT Vlog là thử xem là món ăn này nó có thơm ngon hay không nhé. Xin mời. Ngon lắm các bạn. Thì lâu lâu rồi thì mới ăn cái món này. Thì khi mình ăn lại thì mình nhớ lại cái mấy năm trước là cũng đi du lịch xuống miền Tây, thưởng thức cái món bánh canh cá lóc này, là những cái món mới cho nên mình thấy nó rất ngon. Cho nên nếu có điều kiện mà gia đình mình cũng như là gia đình các bạn mà làm được để mà ăn thì quá tốt. Cứ đi ra ngoài mua người ta làm cho ấy, thì nói chung là cũng mắc mỏ đấy các bạn. Tại vì người ta làm cho mà mình chỉ việc mà mang tiền đến mình kêu thôi, kêu món ăn thôi, thì cái giá thì nó phải khác, không đơn giản như là mình làm ở nhà như này. Để bữa ăn sáng được kịp thời gian đi làm, cũng như mà có một cái bữa ăn sáng ngon, thì cái khâu chuẩn bị nó phải chuẩn bị trước, mua nguyên liệu rồi phải chế biến, rồi có những cái ta phải đút tủ, và ta phải dậy sớm đấy các bạn ạ. Nên làm ở nhà thì nó cũng phức tạp lắm, cuộc sống mà nó được cái này nó mất cái kia. Ăn ngoài thì mình bỏ tiền ra cái có dịch vụ ngay, nhưng mà giá cả nó sẽ cao. Còn ăn ở nhà thì phải mất công. Tùy theo cái thời gian của mình.
của gia đình, mà ta có thể xác định là ăn sáng ở nhà hay ăn sáng ở bên ngoài nha các bạn. Đây là cái đầu cá này đó, cái đầu cá này có khi phải đến 2 nạng đúng không ạ? Thì thích ăn thì chúng ta bắt đầu ăn. Đấy. Làm miếng. Đấy, chấm vào đây. Ngon lắm các bạn. Thế đối với cá lóc thì đấy, để được một cái miếng cá mà ăn ngon như thế này, để được một cái miếng cá mà đặt vào cái tô bánh canh cá lóc này thì đấy rất là kỳ công. Nào thì chúng ta phải rửa cá cho sạch sẽ, nào thì chúng ta phải phi nê cá, nào thì chúng ta lại phải ướp cá. Đấy. Thì mới được cái sản phẩm như thế này nha các bạn. Đó, thơm ngon. Chứ sau khi ta phi lê rồi thì xương ra xương, rồi thịt ra thịt, cho nên là cái này là thịt của con cá lóc thoải mái, cho nên là cái này đối với các em là cũng ăn được, không có xương nha các bạn. Đối với bà mẹ trẻ em đều ăn ngon bởi vì nó không có xương. Khi ăn thì chúng ta kèm với rau sống nữa thì nó thêm cái vị đậm đà, cái sự đậm đà hòa quyện giữa các chất trong cái tô bánh canh cá lóc này. Rồi, đây là nấm rơm nữa các bạn. Nấm rơm củ cải rồi nó tạo lên cái nước dùng nó ngọt. Báo cáo các bạn mà ngoài Bắc thì gọi là nước dùng, trong đây còn gọi là nước lèo đấy các bạn. Đây là món này ngon này. Đây là cái trứng cá đấy các bạn. Cái trứng cá nó to, ăn đến ngập cả mồm luôn. Nói chung là cái phương án ăn đấy thì ăn sáng thì chúng ta thấy là cũng không cần phải ăn no. Đấy. Nhưng mà làm sao nó phải đủ chất trong một cái buổi sáng, bù lại cái ban đêm, để làm sao chúng ta là có cái năng lượng để làm việc, tránh cái vấn đề là không ăn sáng thì hay hạ đường huyết đấy các bạn. Việc ăn uống cũng như là một số các kế hoạch khác mà chúng ta tiết kiệm được thì càng tốt, chứ chúng ta cũng không nên là phung phí quá. Chứ nếu như mà lại phung phí quá thì người ta lại nói là mồm bằng cái vỏ giòn, ăn đến đổ lon đổ núi, đúng không ạ? Mà chúng ta phải học tập những cái câu nói, những cái lời dạy của Bác Hồ, là chúng ta phải cần kiệm liêm chính, tiết kiệm được là rất là tốt nha các bạn. Rất là ngon. Hy vọng rằng các bạn trong Nam ngoài Bắc, các bạn ở các vùng miền, đây là những cái món ngon mỗi ngày. Chúng ta lên xem tivi, chúng ta lên xem các đoạn video nói về món ăn ngon để chúng ta học tập và chúng ta đúc rút kinh nghiệm, rồi chúng ta mua nguyên liệu về nấu cho cả gia đình ăn. Đó là rất là tuyệt vời, vừa ngon, vừa được ăn nóng, bổ rẻ và gia đình rất là ấm cúng. Thì hôm nay Khang DT Vlog là cũng muốn giới thiệu đến mọi người một cái món ăn mới là bánh canh cá lóc, để cho các bạn hiểu được là cái món ăn bây giờ nó đa dạng như thế nào,
đối với một buổi sáng thì mình không ăn món này thì mình sẽ ăn món khác, mình không làm món này thì mình làm món khác, đúng không ạ? Đấy, rất mong các bạn quan tâm tới cái bữa ăn sáng của mình, để cho cái con người nó đầy đủ năng lượng và khỏe mạnh để làm việc. Đồng thời là rất mong các bạn là quan tâm đến cái kênh Khang DT Vlog của mình, nhớ đăng ký kênh và xem video để ủng hộ, để lần sau Khang DT Vlog sẽ đưa ra những cái thước video có chất lượng hay hơn. Hôm nay video mình chỉ làm tới đây thôi. Bye bye các bạn.